Trích đoạn Kiều ở lầu ngưng bích. Trích truyện Kiều của Nguyễn Du. Trước lầu ngưng bích khóa xuân, vẻ non xa tấm trăng gần ở chung. Bốn bề bát ngát xa trông, cát vàng cồn nọ, bụi hồng dặm kia. Bẽ bàng mấy sớm đèn khuya, nửa tình nửa cảnh như chia tấm lòng. Tưởng người dưới nguyệt chén đồng, tín sương luống những rày trông mai chờ. Bên trời góc bể bơ vơ, tấm son gột rửa bao giờ cho phai. Xót người tựa cửa hôm mai, quạt nồng ấp lạnh những ai đó giờ. Sân lai cách mấy nắng mưa, có khi gốc từ đã vừa người ôm. Buồn trông cửa bể chiều hôm, thuyền ai thấp thoáng cánh buồm xa xa. Buồn trông ngọn nước mới xa, hóa trôi man mác biết là về đâu. Buồn trông nội cỏ rầu rầu, chân mây mặt đất một màu xanh xanh. Buồn trông gió cuốn mặt xuềnh, ầm ầm tiếng sóng kêu quanh ghế ngồi.